Phát Huy xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Thực sự là không biết là bạn mà nữ du học sinh đó sau mà khi mà chơi bay các vấn đề về xã hội thì liệu bạn đó có an tâm không? Liệu bạn đó có thể mà sống cách ly tốt trong thời gian này không ta? Thật sự mà nói thì mình theo cảm nghĩ mình thì chắc là không không ấy đâu, không có thể mà sống cảm giác an tâm được các anh chị. Đó là cá nhân của mình, còn không biết là mọi người sẽ nghĩ gì. Mình có một số trang thông tin để gửi các anh chị xem có thể là người ta nghĩ gì các anh chị. Ví dụ như là trên báo tuổi báo của Information có một cái thông tin, đó là chẳng hạn như là bài viết rất là hay, gọi là trên kênh 14.vn thì có một bài viết cũng hay. Quan điểm coi du học sinh là cầu ấm cô chiêu, chê khu vực cách ly dơ bẩn toàn mầm bệnh, bị chỉ trích dữ dội. Có nghĩa đó là cái mà người ta có bài viết lời với tiêu đề như thế này. Thì trong bài viết này nói lên cái việc mà trích dẫn ra những cái lời mà của cái bạn gì tên DH đó, có đăng á, thì chẳng hạn như thế này, bài viết đó đề cập như thế này. Thôi mà mấy bạn thương mấy anh thì cũng thương tụi mình với, mà lỡ thương mấy anh thì cũng phải thêm giùm tụi mình một chút nha. Mọi tiện nghi của tụi mình bây giờ chỉ bằng 1% của các bạn đó. Trời nắng nóng, mấy bạn ngồi máy mát ở máy lạnh, muốn uống ly nước đá là mở tủ lấy liền, còn tụi mình phải đang tự lắp cái ráp, mỗi đứa một cái quạt gió nè. Mấy bạn đang ở trong căn nhà không một hạt bụi, tụi tôi đang phải chui rút vào nơi tứ bề là màn nhện, toilet nhà tắm dơ bẩn mất vệ sinh, đầy mầm bệnh, thiếu thốn đến nỗi người nhà phải chuyển vài chai, từng chai nước vệ sinh, từng cái bàn chải chè sàn đó, rồi mới đưa ra cái hình chụp các anh chị. Chụp ra chẳng hạn như là ngồi đang lắp từng cái quạt vô lại nè, chùi bụi cái quạt, rồi người nhà đưa vô cái đống đồ giống xì như là đang sống một cái khách sạn vậy đó. Thì phản pháo lại nè, nếu thế dơ thì các bạn cứ phụ các chiến sĩ một tay dọn dẹp đi, còn kêu than làm gì. Các bạn nên thấy biết ơn vì đã được trở về quê trong lúc này. Rất nhiều người đã hy sinh để cho các bạn có một cơ sở vật chất đầy đủ như vậy. Mình xem ảnh thấy các bạn tủ lạnh nước ngọt, đồ ăn vặt đủ thứ trên trời, còn cơm bưng nước rót 3 bữa nữa, không hiểu còn muốn đòi hỏi gì nữa. Đó là một cái comment ở trên bình luận bức xúc khi mà cái bài viết của bạn TDNH đăng, và được trích lại bởi kênh 14.vn với tiêu đề là quan điểm coi du học sinh cậu ấm cô chiêu, cách ly dơ bẩn toàn mầm bệnh. Đó là đã bị chỉ trích dữ dội. Đó là bài mà một kênh trên 14 ha. Còn những cái bài viết khác thì sao? Thì ở đây Phát Huy cũng thấy một cái bài này cũng lâu rồi, viết từ ngày 25, đây là ngày 27 các anh chị. Thì bài viết nó cái là nữ du học sinh Canada chê khu cách ly, nhân viên y tế ngủ ngoài trời còn chưa than. Ý bài viết này là có chỗ nằm ngủ là ngon lắm rồi, chụp hình lên khoe khoang là tủ lạnh mở đầy đồ ăn. Trong khi đó họ đưa cái bài hình ảnh phản diện như là có những cái anh em cán bộ, những chú trong quân đội, các anh em ở trong quân đội nằm la liệt các anh chị, nằm mạch bộ khi mà họ phải làm rất là nhiều điều để mà hỗ trợ cho các cái bệnh nhân cách ly, những người cách ly không phải bệnh nhân các anh chị. Thì họ phải nằm la liệt như vậy. Trong khi đó thì ở đây có giường có chiếu rồi, chỉ cần phủi một tí. Tại vì nghe nói các bạn sinh viên được lệnh, các bạn sinh viên đang ở tại cái khu mà Đại học Quốc gia ký túc xá ở khu Đại học Quốc gia, thì là được lệnh, các bạn mà đang ở không có đi học thì được lệnh di chuyển qua một khu khác để tập trung vào riêng, lấy một cái khu để làm là chỗ mà khu vực cách ly cho các bạn du học sinh, những anh chị
đi gọi là hợp tác lao động nước ngoài về mà vào đó. Thì cho nên là cái lệnh đi gấp rút để có chỗ thì các bạn có thể là chỉ lấy đồ đạc đi thôi, mà không có thể nào mà lấy hết tất cả mọi thứ. Cho nên là chắc chắn khi anh chị vừa xuống được chuyển vào liền để an toàn cho người dân thì chắc chắn cũng phải chấp nhận những cái mà chẳng hạn như là đồ đạc thấy nó lung tung lang tan, bởi vì đơn giản là người ta dọn đi mà, dọn gấp đi thì không thể nào quét dọn sạch lại được, thì mình phải có trách nhiệm phải làm tốt cái chỗ mình ở đó. Thì ở đây đã đưa ra những hình ảnh mà phải nói rằng là đưa ra hình ảnh so sánh giữa một cái có giường ngủ có đầy đủ, còn ở ngoài kia là ngủ ngoài đường luôn các anh chị. Đó là có bài viết ở trên báo Tiền Phong. Rồi tiếp tục một bài viết nữa trên báo Info vietnamnet.vn. Báo này cũng là một trong những cái mà rất là mạnh nha các anh chị, và rất là thu hút các anh chị em trong và ngoài nước. Thì có bài viết như thế này nè, trong một chuyên mục của Giới Trẻ thì có viết là tôi lặng người khi thấy những lời du học sinh chê bai khu cách ly. Thì theo cái cô mà viết cái bài này, cô nói rằng là một bài học sự biết ơn, bởi vì ở đây không thấy biết ơn các anh chị. Tấm lòng chia sẻ của trong hoạn nạn, đừng chỉ biết nhận mà không biết cho đi. Thì vậy. Xin chào Julie Mary, xin chào mẹ bỉm sữa. Thì rõ ràng các anh chị, ở đây người ta viết một cái bài là khi mà mình nhận được những cái vấn đề đó thì có thể là chụp lại cảnh mà các bạn đó quét dọn cái khu mà mình được ở. Các bạn nghĩ rằng là khu cách ly ấy, là dường như là phải vô là ở liền. Anh đang là khu là tôi vô là tôi phải ở liền, chứ không phải là tôi vô để tôi làm tiếp những cái gì mà giống như thu dọn đống tro tàn nghe các anh chị. Cảm giác của những du học sinh bây giờ đang nói như vậy, nghĩa là cảm giác như là trên đống tro tàn phải thu dọn lại hết. Đó thì nhìn chung một cái cảm giác mà bắt gặp được nhiều du học sinh nói về vấn đề này, thì có thể là như thế này nè. Một thực trạng cho thấy rằng là các em nó còn thứ nhất quá trẻ, thứ hai là ví dụ như các em ở trong cái thời điểm các em đi đến ký túc xá người ta đến ở mấy, các em quên rằng là các em đến đóng tiền người ta mới đưa em vào. Các em được ăn học rất nhiều tiền đó, và đương nhiên trong cái mà chuẩn bị sẵn rồi, cái là không phải gấp rút đó, và đương nhiên các em đến cũng không phải là một vấn đề của xã hội của người ta. Thì vậy cho nên các em sẽ thừa hưởng được những dịch vụ mà các em bỏ tiền ra. Còn đây là đang cấp cứu, đang khẩn cấp, đang ở trong tình trạng an ninh quốc gia luôn các anh chị. Thì nếu mà giống y như mà một cái dịch vụ xịt bọt để sẵn đó thì phải cần có thời gian. Còn đây rất là gấp các anh chị. Theo các bạn sinh viên ở ký túc xá nói rằng là đang ở thì được lệnh phải di chuyển qua một khu khác an toàn, không phải an toàn, một khu khác dành cho những sinh viên nội trú. Còn khu này là để dùng để làm cách ly ngay lập tức, để mà hỗ trợ cho các chuyến bay về Việt Nam liên tục như vậy các anh chị. Không thể giữ người lại ở sân bay để tạo ra những cái mối nguy hiểm nếu mà có lỡ có những hành khách bị lây nhiễm. Thì rõ ràng cần có một khu cách ly ngay lập tức, và đương nhiên phải chọn những cái địa điểm mà nó phải an toàn cho cả người sắp xếp, cho cả những cái người khác nữa. Cho nên cái việc đó là không phải là nói cái là làm liền được các anh chị. Và nói đương nhiên phải làm liền thì nó phải có những cái chỗ này cái kia. Quan trọng nhất là ta có một chỗ để mà an toàn được cho người đến, cũng như cái người mà chuẩn bị, người dự bị cho mình. Vậy cho nên đó là lý do mà sao các em không hình dung ra. Nói thẳng rằng em quá non, quen cái cách sống mà đã được hưởng, chỉ có việc đến là hưởng, đến là sống thôi, chứ không có quen cái cảnh mà mình phải tái cấu trúc cái chỗ đó, và không nghĩ rằng không đặt mình vào trong một cái ý định là mình là một trong người cần phải đóng góp vào cái quốc gia của mình, vào cái công việc chung, công việc chống cái dịch bệnh này. Nhưng mà các em được xem như là, các em cảm giác theo mình nha, theo cái đánh giá của mình, thì các em cảm giác như là các em được di chuyển đến một chỗ mà giống như các em đến khi đi học vậy các anh chị.
Đó là cái lý do vì sao mà cái sự mà bị sốc tâm lý bình thường của cái tâm lý mà gọi là được hưởng thụ, gọi là nôm nôm na cái văn hóa thực dụng các anh chị, văn hóa thực dụng. Thì cái này cũng không trách các em. Một thì phải nói rằng là đầu tiên phải trách cái người mà tập cho các em cái thói này đó. Tôi tin rằng là nếu mà các bậc phụ huynh, những người nào mà quan tâm và chia sẻ, những người nào mà đã làm cái công tác cộng đồng và đương nhiên giáo dục con mình ở với một hoàn cảnh, thì mình tin chắc rằng khi mà con mình ở bất cứ thời điểm nào đều phản ứng phù hợp các anh chị. Còn nếu mà cái lỗi lớn thực sự là do phụ huynh thôi, do phụ huynh là những người mà tạo ra cho các em cho cái gọi là môi trường thực dụng quá lớn. Rồi khi các em thụ hưởng rồi thì chịu, mọi thứ phải giống như ở trước, còn không giống mà bị sốc thôi, đương nhiên là chuyện bình thường. Và buộc các em phải thay đổi. Nhưng mà trong thời gian quá ngắn thì cái việc phản ứng tự vệ là điều cần thiết các anh chị. Cái điều bình thường thôi, theo pháp quy nó điều bình thường. Nhưng cho thấy một cái vấn đề ở đây là vấn đề đây là cốt lõi nó phải nằm ở tại gia đình. Cái này phải có một cái bài mình sẽ chia sẻ với các anh chị vì sao có những hành động thái quá như vậy ha. Rồi thì bên cạnh đó, để cho thấy rằng là chào Thanh Nguyên, để cho thấy rằng là bên cạnh những cái hình ảnh mà chê bai đó thì đây là chứng minh cho lời pháp quy nói là cái này nó phải có từ gốc các anh chị, từ gốc liên quan tới gia đình rất nhiều. Đây một bài viết rất là hay mà cũng trên trang info.net các anh chị này ha. Một bài viết con trai đi cách ly, mẹ mua rau và hàng chục thùng mì tiếp tế, nhưng mà tiếp tế cho các chiến sĩ đó. Thấy không các anh chị? Ngay lập tức sẽ có những hình ảnh đối diện cho các anh chị xem ngay. Đây là một cái mà phải nói rằng là để cho thấy rằng là nếu cha mẹ giáo dục cho con mình tốt thì chắc chắn sẽ không có những cái mà phản ứng bị sốc phản ứng bị sốc và khi mà gặp những cái môi trường nó thay đổi. Ha các anh chị, đây rõ ràng con trai đi cách ly, thay vì người mẹ lo lắng, đúng không các anh chị? Người mẹ lo lắng thì không, cũng lo lắng cho con, nhưng mà cái lý ở trong này người mẹ dạy cho con rồi. Cho nên đó là lý do vì sao con trai của người mẹ này không phản ứng luôn các anh chị, và rất là ủng hộ cái việc người mẹ mình làm. Và ngay cả những người con cũng vậy, cũng ủng hộ cái hành động này, vì đơn giản là gọi là tuyến đầu các anh chị. Những cái người mà hỗ trợ ở những khu vực cách ly là những người gọi là đầu tuyến, có gì họ lãnh đủ hết các anh chị. Mà họ mà có vấn đề gì thì cũng phải là cả cái đó vỡ trận các anh chị đó. Cho nên người mẹ này phải nói rất là hiểu ý, rất tâm lý và làm hành động rất là hợp lý. Đây cái nội dung một chút xíu, hơi đọc cái tip ở trên thôi nha các anh chị. Mua hàng chục thùng mì và rau củ mang lên khu vực cách ly của con trai. Thế nhưng đó không phải là đồ cô tiếp tế cho con trai của mình, mà là những thực sự cần chúng, mà cô lại tiếp tế cho các chiến sĩ, đội ngũ y tế đang làm công tác phòng chống. Đó là một hình ảnh mà diễn ra ở tại khu cách ly ở Sơn Tây. Các anh chị ha, mình chỉ đọc mình thấy hình ảnh đó và đưa ra là cô đẩy xe đẩy luôn các anh chị, đẩy cái xe đẩy chở hàng đó, lên đến gửi hàng đó cho phòng trực ban đó, và các chiến sĩ đã nhận. Rồi cái đó là những cái gì mà cho thấy rằng là bây giờ mọi người đã phản ứng với nào với cái nữ du học sinh có những cái phát biểu như vậy, từ một cái phát biểu như vậy. Và mình tin chắc rằng cũng sẽ rất có nhiều cái comment như vậy, đồng nghĩa như vậy. Về những hình ảnh mà phản diện đó các anh chị, có rất nhiều cái comment bên dưới là đồng tình. Nhưng đâu đó thì lúc đó mới thấy rằng là rõ ràng cũng có những người đồng ý với cô nữ Canada đó. Vậy thì đó là những lý do gì? Tại sao có những cái ý kiến nó như vậy mà vẫn có người đồng tình?
Còn chuyện đúng sai thì mình nghĩ rằng là bây giờ là ai cũng biết rồi ha các anh chị, ai cũng biết rồi. Vậy thì cái hành động đó nó đúng chỗ nào mà nó sai với chỗ nào, ở trong tâm lý ứng dụng người ta gọi đó là gì ha, và đương nhiên cái hành động đó về mặt xã hội học thì người ta gọi đó là hành động gì, thì Phát Huy có thể chia sẻ các anh chị trong cái video chia sẻ tiếp theo, hay là nói về chủ đề này các anh chị ha. Rồi, cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo cũng trên kênh này luôn ha các anh chị. Rồi, xin chào.